Công ty Aolida thang máy là công ty nằm trong top thứ 5 của Trung Quốc về sản xuất và phát triển thang máy và nằm trong top 20 thế giới về các nhà sản xuất thang máy uy tín nhất thế giới. Công ty có trụ sở chính đặt tại thành phố Kiến Đức của tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc. Tại đại bản doanh của công ty tập đoàn Aolida Elevator, thang máy Aolida, các tòa nhà được thiết kế rất hiện đại, phân xưởng rộng lớn, nhiều phân đoạn đã được tự động hóa, robot hóa. Các khâu được phối hợp sản xuất rất nhịp nhàng. Ở đây có đầy đủ các hệ thống thiết kế, sản xuất, phân phối. Đặc biệt hệ thống công ty sở hữu hệ thống bằng sáng chế liên quan đến thang máy rất nhiều, hàng chục bằng sáng chế đã được công ty sở hữu. Công ty hiện đã phát triển các loại thang máy với tốc độ cao và cho các tòa nhà cao tầng chọc trời như các tòa nhà 70-80 tầng. Ngoài ra còn các dòng thang máy phổ thông khác như cho các tòa nhà cao 20-30 tầng, cao 10-15 tầng, cao 3-5 tầng. Tóm lại rất đầy đủ chủng loại các loại thang máy, các loại kích cỡ khác nhau. Ngoài ra thiết kế thang máy cũng rất đẹp, luôn được công ty update liên tục theo model mẫu mã mới. Công ty có đội ngũ phân phối trên khắp thế giới, hiện tại đã làm mặt hàng của rất nhiều các tập đoàn xây dựng lớn ở Trung Quốc cũng như trên thế giới. Ở Việt Nam, công ty cũng đã hiện diện bán những sản phẩm của mình thông qua đại lý chính của Aolida tại Việt Nam. Hôm nay chúng tôi may mắn được bác Chủ tịch Trần mời sang thăm và hướng dẫn các dây chuyền sản xuất của công ty thang máy Aolida tại thành phố Kiến Đức, tỉnh Chiết Giang. Hệ thống rất quy củ, bài bản, rộng lớn. Giá cả của thang máy, các dòng sản phẩm của Aolida cũng rất hợp lý, cạnh tranh. Bạn hãy liên hệ với công ty qua trang web, điện thoại hoặc đến trực tiếp thăm nhà máy để biết được sức sản xuất của nhà máy nhé.